Hi, xin chào cả nhà, chào mừng cả nhà đến với kênh Phượng Hoàng Vlog. Buổi tối ngày hôm nay mời cả nhà ăn cơm với mình ha. Đây là cơm trắng, đây là đậu que xào, đây là chén nước mắm chấm, còn đây là gà tốc độ và một ly nước đá. Kênh vừa cận cảnh cho cả nhà xem ha. Cả nhà thấy ha. Rồi, cả nhà sẵn sàng chưa? Và cái này dùng bữa nha. Mình giật cái ly vào đây.
Mình ăn xong rồi nha cả nhà. Cảm ơn cả nhà đã đón xem. Cả nhà nhớ đăng ký kênh, like và chia sẻ giúp mình nha. Hẹn cả nhà vào những video clip tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye.